Thưa quý vị, nếu như tuần trước quý vị đã theo dõi biệt đội X6 thì quý vị thấy rằng Cát Tường được bầu làm đội trưởng. Và ngày hôm nay tình hình rất là căng thẳng bởi vì nghe đâu biệt đội X6 nhóm kỳ cựu bộ 3 gồm Cát Tường, Miko Lan Trinh và Bezzo sẽ phải chiến đấu với một cái đội gồm 3 nhân vật mới toanh. Nghe nói là họ đã nghiên cứu về biệt đội X6 rất là kỹ lưỡng và biết rõ được cá tính cũng như thế mạnh lẫn thế yếu của từng thành viên trong đội. Giờ này hai cái đứa kia nó chưa tới để mà bàn bạc chiến thuật. Thôi đừng có nói xấu nữa. Tôi chưa nói xấu một câu nào. Cứ mỗi lần mà cứ nghe rủa là làm như lúc nào hả? Em Tụi em có cũng bị nghe ngứa hết cái rồi. lỗ tai. Tôi có nói gì xấu không? Bác Trương ngồi đi, bây giờ em phân tích một câu thôi. Rồi. Em thấy như vậy nè, những cái vòng nào mà chị làm đội trưởng á thì chị luôn tới sớm, chị đúng giờ, chị gương mẫu vô cùng. Nhưng mà cái vòng nào mà chị không làm đội trưởng, chị tới cuối cùng. Đúng. Chỉ để cho mình chờ. Do đó nên em cũng ủng hộ là để cho chị làm đội trưởng, cho để chị biết cái cảm giác Đúng. chờ đợi người khác. Tụi em á, thực ra tụi em tới đây từ rất sớm. Tụi em là lén lén, em tụi núp. em núp. Tụi em để cho chị thể hiện chị là đàn chị có mặt đầu tiên. Trời trời, có đứa nào nó muốn lửa trên đầu hai đứa mình, ba đứa mình. Bây giờ chúng ta phải vận dụng hết tất cả trí thông minh của ba đứa mình trước khi vào bắt đầu buổi thi đấu ngày hôm nay. Đây là trung tâm Festival, đây là một cái nơi trung tâm biểu diễn nghệ thuật đầu tiên tại Việt Nam và nó được xây dựng theo kiểu như phong cách nghệ thuật đương đại. Chúng ta bắt đầu cuộc thi đấu của biệt đội X6. Nguyễn Thắng, Nguyễn Thắng, Đội 1, sao? 2, 3. Nguyễn Thắng. Bây giờ nhiệm vụ đoán khách mời mời. bắt đầu. Hai em vào trong cái phòng đó. Của hai em vô Chút trong nữa đó. đó đó. Rồi, thấy hiểu luôn. Có hai cái bảng, hai cái viết. Tụi em hãy nhìn khách mời đi xuống, suy nghĩ, ghi cái tên đoán ra đây. Thua không đúng á, rất nhiều hình phạt nguy hiểm. Cố lên. Ok, cố lên. Xin mời khách mời. Đừng có phát triển luôn anh. Nhỏ xíu à. Nhỏ lắm. Nghĩ là về bà sao? Vương Tuyền nha. Vương Tuyền. Cũng đợi đó. Đi ra đây. Hùng quá mà đâu ra. Lần đầu đơn giản thôi, xíu siro tương cà. Tại sao? Trời ơi, hết hồn. Cái B336 là tôi quản lý mà. Không phải hả chị, không phải bên. Tôi đã lắc đầu rồi thì bôi đi. Lần đầu tiên đó chị làm miếng siro tương cà, mỗi người một muỗng đi. Sao Tường sướng quá vậy? Đội trưởng mà. Đội trưởng mà. Trời ơi. Không biết đội trưởng sướng quá vậy. Lần sau nó sẽ là nước mắm và tương ớt đó quý vị. Rồi, được rồi, đoán tiếp đi. Cái dáng người này là dáng người của con bé đó đó. Con bé nào? Cái con bé người Bắc á, cái con bé mà người Bắc mà đợt trước đã chơi một lần Đóng mà. cô gái đến từ hôm qua đó. Đúng rồi. Thì nó ghi cái gì kìa? Cái gì vậy? Nó mắt chị ra. Chị My Hoàng Yến. đó, con bé đó đó. Cái này bạn viết đi. Một người thôi chứ. Bạn viết đi. Cô đó nhanh thở hết rồi. Đoán nó nhanh nhanh đi, nó thở hết nổi rồi. Nó mệt. Mệt. Hả? Mệt. Ngột hả? Mệt. Mệt. Thở. Ngộp thở hả? Kệ em. Kệ em. Đoán nhanh nhanh. Đoán nhanh nhanh. Đúng rồi, đúng rồi. Ra đi, đúng rồi đó, ra đi. Đúng hả? Không đúng. Em đi xa quá, em đi xa anh quá. Có biết không nơi đây anh vẫn đứng đợi một giấc mơ. Trời ơi. Nhã Phương. Không, Nhã Phương nó đầm thắm. Rồi, em bưng húp á. Nó Tào không ghi. biết nhiều. Tào ghi. Bưng húp nó không biết nhiều.
Lan Ngọc. Nè, Lan uống Ngọc. cái này đi. Lan Ngọc. Không phải là ngọc gì mà nhỏ xíu vậy? Không có chuyện đó. Uống tởm luôn á. Ai? Nói đi, ai? Chưa thấy cái con nào mà nó điên như con này. Mệt quá thì gợi ý đi. Không. Không. Ông mà người nhỏ xíu như vậy rồi. Ca sĩ hay diễn viên? Ca sĩ. Ca sĩ. Hát luôn ha. Hát đi. Hát đi, hát đi. Từ đến nơi xa xăm cứ muốn đi hạnh phúc đời mình. Ngồi vẫn trong cuộc chơi em đã qua những ngày tâm tôi. Rồi hôm nay nhìn anh trời đất ơi con đường tôi rồi. Em đã mong con bên hơi quý. Nó hát thì nó rên vậy. Rên, nó rên. Tôi biết bài đó lâu rồi Ở đó mình được con sọt gì vậy? Uống nước mắm. Ôi trời ơi, Chưa. đúng rồi hả? Kiếm tên em. Sao có trên đó rồi chứ? Nó nói tên nó không có trong đó. Dân thường. Em đã từng làm việc gì, quay chung gì với hai người này chưa? Ai hết vậy? Có quay chung với hai đứa em rồi. Mở ra mà ông sĩ Thanh chắc nó chết liền. Em ngọt quá, em thở hết. Kệ em thấy đồng đội của chị khổ không? Phải uống nước mắm, uống nước tương, uống bù tạt. Đừng có nhầm anh đi. Chị gợi ý đi. Biết gì đâu gợi ý. Chị nói chuyện em nãy giờ chị biết. Không. Cái gì tại hai bụng? Ừ. Ủa vậy sao? Em tên gì? Em hả? Tên em có một chữ tờ. Tên có một chữ tờ. Rồi. Tờ đầu hay tờ đít? Tờ đầu hay tờ đít? Ở giữa. Tờ giữa. Trời ơi. Tên em mấy chữ? Cái tên hay là cả cái họ? Họ tên. 15 chữ. Họ tên 15 chữ. Cái tên không mấy chữ. Tên cái 3 chữ. Cái tên 3 chữ. Tên thương hiệu đi hát là ba. Thở hết nổi rồi. Xỉu đi cưng, chị kêu ambulance. Nói chuyện có phương mệt không nghĩ mệt chứ nha. Tên 3 chữ. Có chữ tờ. 15 chữ. Ừ. Nhưng mình thấy cái chăm to lắm. Không, nhiều khi nó ốm rồi. Không. Bà Miko có thiệt luôn á. Bà Miko có phải biết em. Miko rồi phải biết nó. Rồi Ông này cũng phải biết em. Ông này á cũng phải biết em. Chị đó. Chị già cả rồi lẩm cẩm chị hay quên lắm em. Trời, em ngọt quá chị cho em dở một mẹo được không? Gì vậy? Biết cái gì vậy? Nói tiếp chắn là ai không? Em ở được không? Được. cha đó má ơi. Quá luôn á. Đâu là cái bu ca là cái chữ tờ đâu. Dạ tên thiệt em là tên Thơ. Mày Nguyễn Kiều Cẩm Thơ thì mày nói mày Nguyễn Kiều Cẩm Thơ. Từ đầu Thơ nè. Ngay từ đầu em chạy tưng trong này là chị đã nói là bu ca rồi. Tại sao không đi? Ê ca. Mà không phổi nước mưa Ca. tùm lum hết trơn mà thấy không? Cái kêu là Nguyễn Kiều Cẩm Thơ. Ca dạo này em ốm dữ vậy? Em đi giảm ký. Nước mắt, nước miếng, nước mồ hôi, nước gì cũng ra. Ta kêu nhây bắt người ta ăn 2 cái chén thấy gớm. Chén mù tạt. Tương cà. Con cà với đá. Rồi thấy xuất hiện rồi, 2 người luôn kìa. Đâu có nam nữa kìa. Không, 3 nữ luôn á. Nữ rồi. Không, có một nam lông chân. Lòng cưng quá cưng. Cô này nè. Nè. Cái gì? Em biết không? Chơi chung mọi người không biết. Này là Công Vinh, này Thủy Tiên nè. Thiệt, em nói thiệt, con tin đó thì đúng thiệt luôn. Chắc đúng quá. Ai nói sai thì kẹo thói nha. Hai người này thích chơi đồ chơi con nít. Chơi đồ chơi nít. Đừng có làm nữa, người ta biết bây giờ. Đừng có lạng, người ta thấy hết. Nhỏ tuổi hơn em nên em mới ra nạt được vậy đó. Em dám la Hoàng Mèo không? Em dám la Hoàng Mèo không? Đâu nghĩ sao, ảnh đàn anh rồi dám la. Em dám la bà Trâm Đứng không? im mới đúng rồi. Trời ơi, bớt lung lay.
bớt lung lay lại bé mập lắm rồi. Đây Nó chạc luôn hoài kìa. bé Hoàng Mèo nè, có khi kế bên là vợ của ảnh là chị Trâm. Không không, vợ của Hứa Minh Đạt. Làm gì dạ? Dạ hả? À. Ăn cần thúi giùm em chị. Lựa là Hoàng Bảy, có quyền lựa chứ. Em ăn này không đúng không? Thúi cũng không thúi hả? Ừ. Ghê vậy? Hay lắm. Một cái nào mà thúi là chỉ muốn ói thôi. Tí nữa bắt một ca ăn đi. Ủa em đâu có sai gì đâu, bây giờ đoán đi. Em cho cái gợi ý nữa nè, hai người này là nam nữ lẫn lộn, có đủ hết á. Gợi ý gì không có gợi ý vậy? Ca miếng em quăng dễ thương quá vậy. Thì bởi vậy mọi người đoán đi. Gợi cho chị một cái nào có ích coi để chị thấy là em có ích trong cái trò chơi này đi. Hai người mệt chưa? Chưa mệt vậy thôi, nhanh tiếp đi. Gợi ý có ích đi. Gợi ý là hai người này bụng người nào cũng nhiều mỡ hết á. Đại Ngọc Trâm, Đoán đi. giờ sai hay đúng để biết ăn nè. Ăn đi. Đó, bình Hò thường ra một đè mở họng thì nhét nhét mấy cái gì giống này vô là coi. Vô miệng của ca. Cái gì? Sao mẹ em có lỗi. Nãy giờ em chưa đoán kìa. Tại tên người yêu chị cũng được. Biết đâu người yêu chị đang đứng đó đó. Chị có đâu. Quay cô có thể quay một vòng không? Cô cái gì nhỏ tuổi em mà kêu cô. Ê nhỏ, quay vòng anh coi coi. Gợi ý có ích đi. Đại Ngọc Trâm. Trăm nào? À. Ăn cực thúi giùm em. Ăn luôn, ăn cực thúi luôn. Không phải luôn hả? Chị ăn đi, chị không đoán nãy giờ 3 lần rồi. Trời đất ơi. Nói chung cái kẹo này nó dù nó không thúi đi chăng nữa nó cũng không có ngon lành gì chứ Xong rồi đó. Con trai của cái chị này nè là con ruột của cái ông đó. Rồi Hai vợ chồng luôn. nguyên cặp luôn á hả? Ừ. Vậy tôi đoán đúng rồi. Vậy nãy giờ bắt người ta ăn 3 viên kẹo ác thiệt. có cái cảnh mà tao nói ba đứa mà đè ăn hết nguyên cái dĩa này đó. Lì nè, cái dòng mà lì. Bà Buka đó không phải nữa. Em nãy giờ không hề nói gì luôn á. Em chỉ nói Ôi ê, anh nói em là em ăn gì? anh đấu em nói rồi ăn viên kẹo thúi. Ăn viên kẹo thúi cho em có nói là không phải đâu. Em chưa ăn tự nhiên ăn ngán chịu. Không. Mình không có để tụi bắt nạt. Đúng. Mình là những thành viên ưu tú. Đúng. Mọi người muốn chơi là phải theo luật này. Đúng. Mỗi đứa 3 viên. Em khẳng định với anh luôn, mở ra anh không phải Hoàng Mèo, em bỏ vô họng nguyên một nắm này. Còn nếu như mở ra anh là Hoàng Mèo, anh nhét hết vô họng một nắm này. Nhanh. Ngoan cố hả? Lâu ngày gặp chị mà không chào mà còn ngoan cố hả? Anh lì quá Hoàng Mèo, anh lì quá Hoàng Mèo. Ơi cái đầu anh rồi anh ơi. Thả miệng ra đây. Thả miệng ra. Vô. Tưởng đâu là mày không ăn hả? Ăn. 3 viên có một viên thúi. Mẹ có một viên thúi. Em không có làm cái gì đâu. Mở miệng ra, mở miệng ra, mở miệng ra. Nhanh rồi nhai không có được nhả. Không, cái kẹo này nó rất là đặc biệt là Nhai chưa? có cục ngon, rất ngon và có cục dở rất dở. Rồi ghê lắm, có mùi gì á? Có mùi trứng hồng thịt ung nè. Mùi như lá cây Mùi ôi ghê quá. Đội là mình chia rồi nha, hôm nay là rất là đặc biệt. 3 thành viên kỳ cựu đấu với 3 thành viên mới. Các thành viên mới đã biết luật chơi chưa? Chưa biết thì không cần phải biết đâu, từ từ biết. Ủa gì kỳ vậy? Biệt đội X6 là phải có 6 người. Dạ đúng. Hiện tại giờ đội chị còn 3 người. Rồi. Tụi chị muốn tìm thêm những cái người ưu tú để tụi chị gia nhập vô biệt đội X6. Hiểu rồi. Có nghĩa là 6 người. Xong rồi chơi sao mà cạch mặt nhau 3 người kia mất tiêu rồi. Đúng rồi. Đúng rồi. Mà thí dụ như đội này, đội bên đây mà không, đội bên đây mà thắng. Không phải đang sợ rồi cạch mặt nhau không nhìn mặt nhau. Thì bây giờ thí dụ mà đội bên đây mà thắng nè, là tụi em sẽ tiếp nhận 3 người vô. Còn thí dụ mà thua thì đuổi 3 người đi. Đơn giản vậy thôi. Hoặc cũng có thể trong 3 đứa em nhưng mà tụi chị chỉ chọn một thành viên xuất sắc nhất thôi. Ủa, có nghĩa là vẫn còn bị lủng củng đúng không? Đúng rồi. Vậy. Hết rồi. Vẫn Thống biết nhất sao rồi, vẫn thống còn nhất rồi, lủng củng. thống nhất rồi. Giờ hiểu rồi mà. Ai biết Cái gì mà khách mời cứ đòi về. Phải là chưa. Chọn vô rồi lủng củng nữa. Thôi bây giờ vậy là nãy giờ nói là em hiểu rồi đó. Nhưng mà thường em nghe nói là cái biệt đội này có vẻ cũng ngon lành lắm, cũng chặt chém rồi nhiều. Đúng, chặt Vậy lắm rụng luôn. rồi đúng không? Rụng nụ. Rụng nụ nhiều đúng không? Rụng luôn 2 thành viên còn lại rồi. Bây giờ là coi như là 2 thành viên trong đội là đi luôn. Đi rồi, đi thôi. Bây giờ vậy. Mai mốt cái còn mình thủ lĩnh. Đây, 1, 2, 3 người em là mới. Lần đầu tiên tham gia.
Giờ tụi em chơi một cái gọi là dữ dằn nè, ra mắt nè, chào sân đấu đó ngược không? lại nè. Đúng không? đúng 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 Nó đúng chơi ngồi đi. Đúng rồi, bảo đảm tụi em sẽ thắng chắc rồi. Nói vậy chưa ai nè. đúng Không chưa? cần biết gì hết vẫn có thể thắng đúng không? Đó, thách đấu lại. Bây giờ á đọc nội dung của phần thách đấu ngày hôm nay. Rồi. Rồi đọc đi. Ví dụ 1 nha. Đoán âm thanh. Hai đội thi đấu luân phiên. Hai người sẽ bị bịt mắt, một người giám sát. Đội kia sẽ bốc thăm tạo ra tiếng động để đoán. Đội nào đoán được nhiều hơn được 2 điểm. Mỗi lần bốc thăm sẽ được mang ra một món đồ. Lưu ý nếu bốc phải lá thăm giả tiếng động thì phải đoán được ai là người giả tiếng. Bây giờ hai đứa mình quánh tụi xì đi. Anh tụi xì đại diện hả? Rồi. 1, 2, 3. Chơi sao đi anh, Mình chơi sao? Rồi thôi chơi sao? Rồi. Bây giờ mình trước hả? Chị với Miko đoán. Hai bên kia, đội bên kia nhìn học hỏi nha. Có hỏi tới hỏi lui nha. Mở quay cái tờ giấy ra. Từ từ. Cô Ca nó dữ á, chứ phải nó hiền đâu. Nghĩ nó nhỏ con rồi nó Ăn hiếp nguyên một ông mập luôn chứ ít nổi gì. nè. Thấy chưa? Khi nào bắt đầu làm thì nói nha. Bắt đầu rồi mọi người lắng nghe. Rồi đó. Em nghĩ là của anh Hoàng Mèo đúng không? Tiếng con cú. Tiếng cú hả? Rồi, chốt. Chốt gì? Chốt anh Hoàng làm tiếng con cú. Bây giờ là mở mắt ra đi. Hồi nãy các bạn đã đoán đúng là tiếng cú. Nhưng mà thành viên thì đoán sai. Tại vì anh Hoàng rất là khôn khéo ở chỗ là đổi chỗ rồi. Ok? Ok nè, thua. Được. Trời ơi, bởi vậy người ta mới thách đấu chứ. Người ta có chiêu Người ta có trò mà. Đâu có cấm đâu ai cấm đổi chỗ đâu. Tiếp theo. Tiếp theo. Ghê bên này ghê. Rồi đợi vào đây. Rồi ai? Ai? Chơi luôn. Coi chừng người ta đổi chỗ nữa. Không lẽ mình làm rồi Để đi làm lại. Lắng nghe nha. Lắng nghe nha được. Hết. Dễ lắm á. Cái gì vậy? Không nghe được cái gì đâu. Chưa nghe được. Ủa rồi mà. Vậy à. Nghe được dễ lắm á. Nghe được chữ dễ lắm đó. Cho nghe lại một lần cuối Một cùng. lần nữa nha. Chị Đại. Không, sáng vô thấy sao? Có quyền. Lắng nghe kỹ nha. Hết. Cái gì vậy? Ê, cái xác bỏ cái mặt ra con quỷ. Xin lỗi. Anh xin lỗi. Cái gì vậy? Cái gì mà giống như đừng nói tôi là cộng thung đập với lại bàn nha. Ê. Một lần nữa là em bị thua nha, đội em thua nha. Là lật mặt ra luôn đó nghe, không cho cơ Hai hội người nữa bạn nghe. nhau đi, đừng có nói chuyện không lông. Ủa em cái này giống Nhưng như... mà em cũng bàn được mà. Đâu không, Buga sao được bạn, ta chỉ giám sát thôi. Cô Ca thấy rồi còn bạn gì nữa. Tờ giấy đập với bàn ha. Không, em thấy tiếng giống cái tiếng bấm cái viết bi. Bấm viết bi hả? Ê, cái chân nha, cái chân nha. Cô bắt được cái liền đó nha, nhịp nha. Trời thôi, chơi riết rồi. Không, cái bàn giống như giấy để lên bàn vậy đó. Tiếng bấm viết bi. Bấm viết bi hả? Rồi hỏi Buga đi phải không? Hỏi gì? Chị Duy chốt đi chứ hai hỏi gì ba. Rồi, nói đi em ơi, kể một đều cái gì đâu em ơi, nhầm gì. Rồi, lấy nào? Lấy của anh em. Ủa mày là cái gì vậy? Chị Tường cái chỗ đó. Ai biết hồi nãy giờ anh nói cái gì đó. Không phải, hình như là lấy cái tờ giấy đập với đây đúng không? Ai biết bây giờ là cái gì? Sao ra? Lẹ lên, Lẹ, còn lẹ, quá lẹ. là con ơi. 5, 4 3 Ê, quỷ Buga. 2, Em nói gì? 1. Gan gian quá. Cái gì? Em nói gì? Dạ. Bữa nói đúng rồi. Hết giờ rồi, mệt quá. Thua. Này chưa? Rồi sao? Rồi giờ Hết chốt Bây giờ nè, nè. chốt Hết rồi, khoát. nói đi. Hết giờ, Lấy hết giờ. của em luôn. Hết giờ, hết giờ. Rồi. Hết giờ. Ăn gian. Thảo ra đi. Sao không nói là có tính giờ? Tôi đếm 5, 4, 3, 2, 1 rồi đó, là hết giờ đó cưng. Rồi bỏ đây đó. Bà kia. Bây giờ Sai rồi, bây giờ đúng chưa rồi, mở luôn nè, nghe chưa không? nhắm mắt luôn nè. Chưa mở mắt này có quyền đoán nè. Rồi, bỏ đi cưng. Hết cơ hội rồi nha. Rồi tới. Đó, cái đó mới là cái tiếng đập bi. Thì em kêu em nói. Không Rồi. chịu nói cứ lưỡng lự hoài. Trời ơi, tụi mình dở quá. Ăn 2-1 không?
Tiếng nó tiếng gì bà? Tôi mở mắt tôi còn không biết cái tiếng gì nữa. Tim cho sủa. Gì vậy? Thì cái giọng này nó có cái âm trầm ở trong đó đó, giống như cũng cái này là ông Hoàng cũng làm. Mà phải tiếng ộp không? Ộp không? Một là tiếng chó. Tiếng ếch hả? Biết. Theo anh nghĩ là anh Hoàng anh làm tiếng chó sủa. Sao sủa gì cơ vậy? Tại vì nét vậy cho nó lạ, chứ bình thường sủa gâu gâu là người ta biết rồi, hiểu không? Có làm lần nữa không? Không. Chốt nghe tôi đi. Rồi ông nói đi. Anh Hoàng làm tiếng chó sủa. Chó điên làm á, chó điên á nó sủa, chứ không phải là con chó thường, hiểu không? Nhỏ này nè. Bà làm hả? Nhưng mà làm chó sủa phải ra chó sủa, cái tiếng nó không phải chó sủa. Rồi chó mặt xệ là nó kêu vậy đó. Chậm là. Trời ơi, vậy là sai á hả? Trời khó quá vậy. Rồi tiếp đi. Bạn ở hại rồi. Hại gì? Tôi đoán đúng tiếng chó đâu, kêu tiếng ếch nữa. Tiếng chó tôi còn cãi được. Ok chưa? Rồi. Đây nè. Ok. Gì vậy? Gì vậy? Làm chưa? Chưa. Chừng nào làm thì nói. Không nghe cái gì luôn á. Chưa làm nó đâu nghe. Rồi bắt đầu. Rồi, rõ ràng lắm rồi. Cái gì? Cái chai nước suối á mà mở cái ở ngoài ra cái rẹt á. Mở cái ni lông ra hả? Đúng rồi, cái đồ. Mở cái ni lông hay là mở warranty ra? Anh nghe được cái tiếng gì anh nói đi. Anh thì anh nghe là cái tiếng giống như là bao ni lông hay gì á. Thì đó, cái chai cái đó đó. Em tưởng tượng được vậy á nha. Vậy chốt nha. Chốt đi. Rồi chốt. Mở chai nước suối, mở nắp chai suối, mở bao ni lông chai suối. Đó. Ôi trời, hay quá. Tôi hay quá đi. Nhóm tôi hay quá, Buka hay nhất. Bên này có điệp viên. Có tính phản kháng luôn á. Nói chung là bên này có điệp viên. Điệp viên đâu trời. Em đâu có nói tiếng nào. Ủa biết điệp viên là gì không? Biết điệp viên là gì không? Biết điệp viên là gì không? Sao nói chưa coi? Đi mấy bà con. Ủa gì có vụ điệp viên? Không biết. Ủa điệp viên là gì vậy? Cái này nó diễn sâu lắm. Mới vừa cãi tức thì. Mới vừa cãi là điệp viên. Bóp. Đi nào làm kêu nha, cho ta tập trung nha. Rồi, được chưa? Rồi. 3, 2, 1 nghe. Giống lắc hữu tâm đúng không? Đúng rồi, lắc cụ tâm đó. Lắc hữu tâm. Chốt. Sai. Sai rồi. Lắc cụ tâm đi. Trời ơi, nhóm tôi hay quá đi. Cái này là gì? Nhóm tôi hay quá đi. Đồ thấy tiêu nè. Nhóm tôi hay quá đi. Cứ mấy cái khó khó. Vậy gì nè? Sóc lọ hả? Sóc lọ. Cái bàn nha. Thế làm mất mặt cụ thành viên đó nha. Không sao những trò. Ủa hả? Ôi đội giỏi quá. Không sao đâu. Ôi đội giỏi quá, ngon quá. Khiêm tốn để người ta Thôi nói. không khiêm tốn được đâu, tại mình giỏi quá à. Khiêm tốn thật thành cảm nè. Người chạy đường dài mấy đứa. Anh không khiêm tốn được. Ôi, tôi giỏi quá à, tôi dễ sợ quá. Dài chứ. Ủa mình giỏi quá, mình hay quá. Cho em coi. Gì vậy? Cô làm chưa? Chưa đèn bàn nha. Bên kia bàn kỹ lắm. Ủa bạn gì kỹ, làm có tiếng động làm gì kỹ vậy trời. Tại thua nên bàn kỹ á. Định đi. Rồi nha, chuẩn bị 2, 3. Nhắc kìa. Ôi khó quá, không đón được. Thôi không đón được. Thôi không đón được. Ông ấy mình làm bộ mình đón thua đi. Thôi mỗi đón sai đi, cái này chắc con bò kêu nè. Con bò kêu á. Thôi khó quá à. Chốt đi nè. Cái con là biết làm rồi. Biết là con bò nó kêu rồi. Bây giờ quan trọng là ai kêu thôi. Bò tên gì? Ủa bò tên Tắc Kè hả? Chết cha coi chừng đón sai đó. Nó kêu tắc kè. Con bò tên Tắc Kè. Bà Buka im nha. Đi lên chỗ khác. Cái này chắc hình như là bé Chin làm. Bác thay tôi xỉu liền. Phải này mà bé Trinh hát thôi chắc mình không nhận ra. Phải chi bé Chin nó hát nhận ra không? 5, 4, Trinh. 3. Trinh làm gì? Chin Tắc Kè.
Con chinh tắc kè. Chinh tắc kè. 1, 2, 3 cho chốt luôn. 1, 2, 3. Đó. Con chinh tắc kè đúng không? Rồi ok sai. Tắc kè. Con chinh làm sao tắc kè được? Con chinh kêu tiếng tắc kè. Con chinh Trời ơi, tắc tôi kè. giỏi quá à. Tôi ghét tôi giỏi ghê. Có đề nghị. Đã cố tình lấy thai luôn rồi đó. Không cần em dùng cái thôi. Đẹp trai mà chơi gian dễ sợ. Nè, tôi thấy ba người á thành viên mới nên tôi chơi dễ thôi á. Em không nghĩ là Rồi Bây giờ tôi đề nghị mọi người trật tự để cho Trinh kêu lại tiếng cắt kè một lần nữa. Kêu lại lần nữa thôi. Có cái tiếng cười hậu nữa đó. Trời ơi, 52 rồi đó. Ôi. nghe là biết liền luôn. Trên lệch quá à. Thôi nghỉ đi. Ok. Làm nha. Giờ làm nha. Ê quay mặt vô đây. Rồi tiếng hút cũng hút. Ủa làm chưa? Rồi. Thì đó tiếng thổi ông hút. Rồi nghe tiếng đã. Giờ hút hay thổi nè? Giờ hút hay thổi nè? Hút với từ thổi nó căng lắm đó nha. Thổi ông hút. Chị thổi hả? Thầy có nghe hơi gió nó bay ra không? Có không? Thổi không hút. Thổi ông hút. Rồi chốt chưa? Chốt. Sai. Ôi, trời ơi, bên tôi giỏi quá à, tôi không chịu đâu. Ôi, toàn người giỏi không à. Ôi, đúng quá, chơi chênh lệch quá không chơi đâu. Không chơi nữa đâu, khó quá. Chơi thắng hoài rồi. Chơi thắng hoài rồi. Kiếm thì thua đi trời. Trời ơi, mà chênh lệch luôn á. Ta kêu là chênh lệch. Điểm. Rồi.